Mùa xuân năm 1950, các đơn vị bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương cũng như dân quân du kích của ta triển khai chiến đấu khắp các chiến trường Nam Bộ để cầm chân giặc, đối phó với chiến dịch Trung Du, chiến dịch biên giới phía Bắc. Để phục vụ mùa đầu quân năm 1950, nhạc sĩ Hoàng Việt đã sáng tác bài hát Lá Xanh và được ban tuyên truyền khu 8 in trên tờ rơi phân phát cho các đơn vị bộ đội và một số công ty thông tin các tỉnh Nam Bộ. Và sau đây là phần trình bày liên khúc Lá Xanh Đoàn Vệ Quốc Quân do chi đoàn lớp 11 trên 6 trình bày. Trong đoàn quân ra đi bảo tồn sông núi, ra đi thà chết cha lui. Gió rung cây cành lá tương bừng đùa vui, anh trai làng có đi chiến dịch mùa xuân. Cờ bay phấp phới kẻ reo vang tiếng cùng giải phóng quân. Anh là lá trên cành ngàn chi gió mưa, anh là trai phải ra trên chân phía này. Đi đầu quân, đi trong mùa đông viên. Đi đầu quân, đi trong mùa xuân mới. Gió đã reo, kia bác chưa cùng chung làng. Đi đầu quân, đi đầu quân, tất cả cho tiền tuyến. Mau lên đi, hãy các anh trai làng. Ra đi theo hồn sông năm xưa có bao giờ nguôi, dưới cờ oai nghiêm sao vàng bay, đoàn quân Việt Nam có hay. Ngày xưa biết bao vì hùng ai, quyết vì non sông ra tay bao lần. Ngày nay đoàn quân ta gắng làm sao giành quyền tự do hạnh phúc cho dân. Chết xa nhà,
đi, dậy đi mà đi hỡi đồng bào ơi. Minh trong nắng rực cờ hoa, 30 năm dân chủ cộng hòa, kháng chiến đã về ta. Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng, lời Bác nay đã thành chiến thắng huy hoàng. 30 năm đấu tranh giành toàn vẹn non sông, 30 năm dân chủ cộng hòa, kháng chiến đã thành công. Việt Nam Hồ Chí Minh. Việt Nam độc lập và thống nhất muôn năm, kháng chiến thắng lợi muôn năm.